đây ngồi góc quay này đẹp hơn này, và nó đã có ánh nắng mặt trời lên, và bây giờ mèo Min đang nằm ở trên sân và chờ để chuẩn bị được tắm nắng. Ánh nắng buổi sáng tầm 7 giờ sáng rất tốt cho mèo, giúp cho mèo có thêm nhiều canxi, khỏe mạnh hơn. Đó. Các bạn xem video trên kênh Kích Thần Mèo VN của mình thấy thú vị thì hãy cho mình xin một like, đăng ký kênh ủng hộ channel Kích Thần Mèo VN mình nhé, để mình có thêm những cái động lực làm việc theo. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Các bạn xem video của mình thấy hay thì hãy nhớ like, đăng ký kênh ủng hộ channel Kích Thần Mèo VN nhé, để mình có thêm nhiều động lực làm những video tiếp theo.